Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo, sau khi lấy mạng Phạm Lao, rất nhanh, Tiêu Viêm đã trở về Giản Nam học viện, sau đó đem quân tiến đánh Hắc Minh. Và rốt cuộc, sau một vài lời võng mồm, cuộc chiến giữa bên đã liền nổ ra. Và như bình thường, tâm điểm của cuộc chiến vẫn chính là Hàn Phong cùng với Tiêu Viêm. Trong không trung, từng đòn mạnh mẽ giữa hai người cũng liên tục va chạm. Cuối cùng, trong tay Tiêu Viêm, một đòn giết phân phệ lãng xích cực mạnh đánh ra. Ngay lập tức cùng công kích của Hàn Phong va chạm, tạo ra một vụ nổ rung động toàn trường. Thế nhưng chưa hết, sau một đòn đó, trên tay Tiêu Viêm, một đóa hỏa liên với hai màu xanh vàng đã lập tức thành hình. Chứng kiến chuyện này, Hàn Phong cũng biến sắc. Ngay lập tức, trên tay hắn ta, hỏa diễm đã liền hình thành nên một con sư thú và bắt đầu ngưng tụ lực lượng. Sau đó, trên tay hai người, hỏa liên cùng sư thú liền bay ra. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ kinh khủng đã liền bạo phát, khiến nơi đây rung động kịch liệt. Khi ánh sáng dần biến mất, lúc này chỉ còn thấy Hàn Phong khuôn mặt cháy đen xuất hiện. Sau đó, hắn ta liền bị Tiêu Viêm truy đuổi, sau đó đánh cho thương nặng. Tuy nhiên, vì muốn kết liễu Hàn Phong, Tiêu Viêm đã liền sử dụng ra lực lượng của Dược Lão. Bởi vậy, người của hồn điện đã liền phát hiện ra. Ngay lập tức, sợi xích đen trên người hắn đã liền phóng tới ngực Tiêu Viêm. Lúc này đây, đối diện với nó, Tiêu Viêm cũng không thể làm gì. Thật may, đúng vào khoảnh khắc đó, Mị Đỗ Toa đã xuất hiện và đỡ lại sợi xích kia cứu Tiêu Viêm một mạng. Không chỉ vậy, một cước đá ra, nàng cũng ngay lập tức lấy mạng Hàn Phong, khiến hắn ra đi một cách chóng vánh. Thấy vậy, người của hồn điện cũng không dám manh động, nhanh chóng lùi lại. Sau đó, hắn ta liền bắt lấy linh hồn của Hàn Phong rồi biến mất. Cũng từ đây, trận chiến kết thúc, nhanh chóng lấy đi vài món đồ tốt trên người Hàn Phong, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng rời đi khỏi nơi này. Trở về học viện, sau khi trị thương xong xuôi, Tiêu Viêm cũng thành công mở ra đế ấn quyết mà Quân Nghi tặng cho mình. Tiếp theo, sau khi cùng Nhị Ca bàn bạc về chuyện nhân thủ tiến đánh Vân Lam Tông xong xuôi, Tiêu Viêm cũng liền gọi Mị Đỗ Toa ra và nói với nàng về việc luyện chế phục hồn đan. Ngay vậy, Mị Đỗ Toa liền đồng ý. Cũng từ đây, nàng không truy sát Tiêu Viêm nữa, thay vào đó, nàng đã trở thành người bảo vệ cho nam nhân kia. Còn Tiêu Viêm, sau khi đã thuyết phục được nữ vương cao ngạo, anh ấy cũng liền đặt cho nàng một cái tên mới là Thải Lân. Cũng từ đây, một tình cảm vô hình đã xuất hiện giữa hai người. Tiếp theo, sau khi hoàn thành hết mọi chuyện, Tiêu Viêm cũng liền bắt đầu tu luyện đế ấn quyết, đấu kỹ địa giai cao cấp. Có thể nói, công pháp này vô cùng mạnh mẽ, tuy vậy, tu luyện nó cũng vô cùng khó khăn. Bởi thế, Tiêu Viêm phải bế quan tu luyện trong thời gian dài. Và cũng trong lúc đó, ở tại Phong Thành, sau khi Hàn Phong bỏ mạng, Tiêu Lệ đã chiếm được thành thị này và lập ra Tiêu Môn. Tuy vậy, Tiêu Môn sau thời gian bành trướng đã bị ba tông môn thuộc hàng nhất lưu liên thủ tiến đánh, đứng đầu chính là ba gã đấu hoàng cường giả. Bởi vậy, Tiêu Lệ đã ngay lập tức gửi tin cầu cứu đến Tiêu Viêm. Và rất nhanh, sau khi biết được tin này, Tiêu Viêm đã liền cùng Mị Đỗ Toa đi tới cứu viện. Và thật đúng lúc, khi Tiêu Viêm tới Phong Thành, cũng là lúc nơi này bị bao vây bởi Thiên Âm Tông, La Giáp Môn và Cuồng Sư Bang. Bởi vậy, ngay lập tức, Tiêu Viêm đã liền một mình đi vào và đối diện với đám người kia. Thấy vậy, đám người kia cũng không chút khách khí nào. Thế nhưng, sau khi Mị Đỗ Toa xuất hiện, lấy thực lực cường đại của mình, nàng đã ngay lập tức dọa cho đám người kia sợ hãi. Bởi vậy, chẳng những không dám làm gì, bọn họ sau đó còn quy thuận dưới trướng Tiêu Viêm. Đổi lại, chuyện làm ăn tại Phong Thành cũng phải chia cho họ một ít. Cùng với đó, Tiêu Viêm cũng cho họ thêm một viên hoàng cực đan, đan dược lục phẩm đỉnh cấp. Cuối cùng, khi mọi chuyện đã xong xuôi, Tiêu Viêm cũng liền chuẩn bị mọi thứ giúp Dược Lão thức tỉnh linh hồn một lần nữa. Thế nhưng, trước khi thức tỉnh linh hồn Dược Lão, Tiêu Viêm đã tranh thủ luyện chế một ít đan dược cần thiết. Và đan dược đầu tiên mà anh ấy luyện chế chính là Phục Tử Linh Đan, lục phẩm đan dược, thứ mà Hải Ba Đông luôn chờ đợi. Tiếp theo, sau khi luyện chế cho Hải Ba Đông, Tiêu Viêm sau đó cũng đem rất nhiều đan dược tiến hành luyện chế để thu lại lợi nhuận. Bởi vậy, nhờ có lợi nhuận cực kỳ lớn sau khi bán đấu giá, Tiêu Viêm rất nhanh đã thu được đủ dược liệu để bắt đầu quá trình khôi phục linh hồn Dược Lão. Và thời gian trôi qua, tại một đỉnh núi, Tiêu Viêm cũng tiến hành quá trình tinh luyện dược liệu và quán chú nó vào giới chỉ của Dược Lão. Tuy nhiên, quá trình này là hết sức gian nan, thậm chí là khô kiệt cả đấu khí. Bởi vậy, Tiêu Viêm liền rơi vào hôn mê và rơi xuống vực sâu. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, Mị Đỗ Toa đã động lòng. Bởi vậy, nàng liền đi tới và cứu lấy nam nhân kia. Suốt cuộc, trong tình huống đó, một loại tình cảm đặc biệt đã xuất hiện nơi trái tim nàng. Thế nhưng đúng vào khoảnh khắc hai người định tình tứ, thì đột nhiên Dược Lão lại thức tỉnh. Những tưởng mỹ nhân kia lấy mạng đệ tử mình, ông đã liền ra tay để lui Mị Đỗ Toa lại. Bởi vậy, cảnh tượng tình cảm cũng liền chấm dứt. Và tiếp theo đây, Dược Lão đã hồi phục, Tiêu Viêm cùng mọi người cũng chính thức tiến về Gia Mã Đế Quốc, tiến đánh Vân Lam Tông. Liệu rằng diễn biến sẽ có gì hấp dẫn đây? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé!